chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ quay thắt quát lông. Ok, chúng ta có 2 người đồng hành nữa thì đừng quay về che. Rồi chúng ta sẽ dùng lam này, và lam này gọi là lam trong suốt. Thì lam này mình đã làm hồi sáng nay, và giờ là lam nó đã đen xì lì nên mình sẽ bỏ. Và trước khi bỏ chúng ta sẽ làm một cái thách giống như là thách quát lông chân bằng lam này nhé. Ok, đây làm như thế này, các bạn sẽ dán lên chân các bạn, dán lên chân các bạn, xong rồi chúng ta sẽ được một người bạn tháo ra. Các bạn đó không được làm đụng đậy, giống như là các bạn thấy đây, hồi nãy mình đã quát cho chị mình, trời ơi giờ nó không còn một miếng lau. Mịn các bạn à. Giờ chúng ta sẽ bắt đầu chơi nhé. Ok, chúng ta sẽ có cục lam như thế này, nhưng mà mình sẽ lấy miếng nhỏ thôi, mất công đau, tội mình lắm. Ôi chết rồi. Rồi ok luôn. Rồi đây. Rồi chị dán cho em nè. Bên đây. Chị Giang quá à. Chị Giang quá à. Trời. Rồi giờ tới em quá. Cho. Đau chạy quá à. Từ lại để giờ lên để đây nè. Chơi mất dại quá, đứa nào cũng vậy. Xem nhé. Đây là nhiều, cái này gọi là chơi lông mình thì người ta gọi là lông rất là nhiều. Người ta thường nói là những cô gái lông nhiều rất là đẹp. Bởi vậy hai con mụ này lông rất là ít. rớt này lông rất nhiều các bạn. Rồi đừng không, mình sẽ quay qua đây. quay qua. Chứ cười. Hồi tao quá lông mày nè, mày đừng cái chắc. Thôi mà. Rồi. Giờ luôn. Đây, lông mình rất là nhiều nhé các bạn. Hai con mụ này lông rất là ít, bởi vậy nó rất là phất. Rồi, quát lông đi. Nó không ai rồi. Lông em xong rồi tới lông chị xong rồi tới lông con quỷ này. Và các bạn nhớ đăng ký kênh và subscribe nhé. Và nhớ đăng ký kênh của lớp You channel giùm mình nhé. Đây, còn bạn này không có kênh này nào hết trơn. Bạn chỉ biết chứ cười quá à, 2 người luôn. 1 người thôi. Lên luôn nè, bỏ ra nè. Rồi để Chích dạ nào. đi ra. Một chuẩn bị. Chị dạ quá Ra chưa hả? Em dịnh cho. Chị lột sai được đâu anh, đây nè, từ đây bớt lên, để lan. Wow. Đầu tiên rồi chúng ta sẽ quát. Bạn này nước mà lông rất là ít, bởi vậy mình mới chọn bên đây. Không, bên này hết rồi, bên kia. Đây nè. Bên này với các bạn. Đừng bao giờ trốn tránh khỏi sự thật. Dù biết nó không phải sự thật. Về nha. Không có vụ ve. Cục đất của 2 mà. Cục đất của 2 nhưng mà của 2 rất là, của em rất là ít nè. Nhanh lên, đau à. Ít quá. Ôi ra nha, đừng có đi thái thằng Giang. Chúng ta sẽ làm lam cho các bạn. Rồi bỏ thằng đó không? Trời ơi chứ cười. Ôi Giang nghe nó xé bây giờ. Rồi Các bạn xem cục lam này. nó rất là nhỏ, với một cái đàn chân này mình phải làm cho thật to. Và hết lông. Các bạn xem lông này. Rồi đâu có mấy cậu, chỉ có mấy cọng thôi. Mình sẽ quết để dán lên rồi. Trời, có nguyên cọng như vậy là hai bên thành phẩm giống nhau, y hệt. cũng dơ dữ. Rồi, trời chưa chỉnh. Thôi chỉnh Trong na nữa. Ra đây hả? Chỉnh ra. Khoan rút bỏ. Thôi, giờ này ít lông hơn nè. Rồi, bên đây nè, bên đây Quay đây các bạn à. Đây. Các bạn ơi, cục làm súp dán lên chân mình các bạn ạ. Wow, có thêm mấy cục này.
Trời ơi, lông nó nhiều hơn lông em rồi này. Mày đừng có trốn thoát khỏi. Ôi cái đó là của chị mà, chị chơi gian quá à. Dán luôn. Rồi. Sau rồi đã dán 3 giò. Dòng mình là ngắn nhất. Đó. Bây giờ đã tới lúc lột rồi. Cầm nha. Rồi, em cầm cho. Thôi. Để nè. Bắt đầu. Đúng quá. Quá.